khi mà bạn sử dụng những cái vật dụng hàng ngày như là cái áo, cái quần hay là cà phê hoặc là ăn sáng chẳng hạn, thì có bao giờ bạn đặt câu hỏi đó là những cái món đồ đó nó tới từ đâu và nguồn gốc như thế nào hay không? Nó vận chuyển bằng đường bộ, đường thủy hay là đường hàng không để có thể đến tay của bạn một cách dễ dàng và nhanh chóng. Nhưng mà nền kinh tế cũng như là cái việc kinh doanh online ngày nay thật sự rất là phổ biến, thì cái chuỗi cung ứng ngày nay ngày càng quan trọng đối với tất cả những công ty trên toàn thế giới, bởi vì người ta mong muốn được rằng cái sản phẩm người ta sẽ đi đến những cái nước khác nhau. Hôm nay mình cũng sẽ chia sẻ về cái công việc hiện tại mình đang làm, đó là cái ngành hải quan, và hy vọng rằng nó sẽ mang lại một cái gì đó, những cái thông tin bên trong mà cũng như những cái chia sẻ kinh nghiệm của mình đã trải qua khi mà làm hải quan ở Mỹ các bạn nhé. Xin chào các bạn. Chào mừng bạn đến với kênh Live Second Chance. Mình tên là Nhung Huỳnh, tác giả cuốn sách Bắt Đầu cũng như là một blogger trên trang Live Second Chance. Những cái kênh mình tạo ra đều nói về những chủ đề tài chính cá nhân, công việc và cuộc sống. Nếu mà bạn có những cái thích thú cũng như là những cái quan tâm về những chủ đề đó thì các bạn hãy nhấn nút like cũng như là đăng ký kênh để chúng ta có thể giao lưu với nhau và cũng như học hỏi từ nhau các bạn nhé. Chọn cái ngành nào đó nó thật sự là quan trọng, đặc biệt đối với những cái bạn đang còn đi học hay là những cái bạn đã đi làm rồi, bởi vì cái việc mà chúng ta chọn ngành nó sẽ ảnh hưởng đến cái con đường lâu dài trong tương lai. Nó sẽ định cái cách mà chúng ta chọn cái công việc mà chúng ta làm, những cái thu nhập mà chúng ta có thể đạt được, và cũng như là những kiến thức và kỹ năng mà chúng ta cần phải có để mà có thể đạt được cái vị trí cao hơn trong tương lai. Mặc dù cái việc chọn ngành nghề nó rất là quan trọng, nhưng mà khi mà mình còn đi học phổ thông thì cái việc chúng ta không có quá nhiều định hướng cũng như là thông tin để chúng ta có thể biết được rằng những cái ngành nghề mà chúng ta sẽ làm sau này là như thế nào, và chúng ta cũng không có nhiều kết nối với những cái anh chị đã đi trước hay những người đã đi làm những công việc khác nhau để mà có thể lắng nghe chia sẻ của họ và cũng như là những cái cảm nhận khi mà người ta đã làm việc 1-2 năm hoặc là 5-6 năm rồi. Thì mình cũng là một trong số người đó, và cái thời của mình thì cái lúc đó nó không có quá nhiều thông tin như là ngày nay. Việc chọn ngành nghề của mình nó cũng thuộc dạng là mơ chơi một ván bài thôi, nó cũng hay xui, bởi vì thật sự ra mình cũng không biết mình thích cái gì lúc đó. Mình chỉ cần đăng ký nào đó để mà cố gắng thi được cái điểm cao vào cái ngành đó thôi. Thì các bạn có tin được rằng khi mà mình qua đến Mỹ đuổi cái học và thạc sĩ quản trị kinh doanh thì mình đã chọn cái ngành mà nó thật sự chỉ phụ thuộc vào một thứ, đó là món bún đậu mắm tôm. Nghe có vẻ như hơi mắc cười, nhưng thật ra là cái sự thật là nó thật sự ảnh hưởng rất là nhiều với cái việc mình chọn ngành hiện tại bây giờ, cũng như là công việc hiện tại bây giờ mình đang làm, nó cũng liên quan đến cái vấn đề đó. Thì mình có một cái môn học ở trường đại học của mình, đó là một cái môn chuỗi cung ứng. Cô giáo viên này rất là gắt, và các anh chị đi trước đều chia sẻ là rất là khó để lấy điểm A của cái cô này, bởi vì cô này rất là khó, đòi hỏi rất là cao. Bởi vì vậy mình học thì mình rất là lo sợ, và cô đưa ra đề bài đó là tất cả các em hãy về chọn cái đơn vị kinh doanh nào đó về bất cứ một cái món ăn hay là dịch vụ, hãy tìm hiểu cái nguồn gốc của những cái món ăn đó. Thực ra là cái thời đó cái món bún đậu mắm tôm rất là phổ biến nha các bạn. May mắn có một người bạn là bán cái bún đậu mắm tôm đó, và mình đã tới và đề nghị chia sẻ những cái việc mà bạn lấy hàng, bạn nhập hàng như thế nào cho tụi mình, để mà tụi mình làm nghiên cứu miếng thịt này lấy từ đâu, và cái bó rau đó, bó rau sống đó từ như thế nào, cũng như là cái nước mắm đó tạo ra như ra sao. Thì sau khi mà cả cái quá trình học cái môn đó thì chúng mình đều phải truy về hết cái nguồn gốc. Ví dụ như là cái món thịt đó nó lấy từ cái cơ sở kinh doanh là mổ thịt heo, thì cái thịt heo người ta lấy heo ở đâu và người ta nuôi heo như thế nào, cũng như là cái món bún mà đi kèm với cái món bột đậu mắm tôm thì cái xưởng sản xuất là ở đâu, và cái người mà người ta lấy bột từ món bún đó là người ta lấy ở đâu. Thì tất cả đều phải truy hết về lại cái gốc ban đầu của cái món ăn đó, cho đến khi mà cái món bún đậu mắm tôm nó đặt lên cái bàn của người khách hàng. Và thật sự ra là tụi mình rất là thích cái môn đó. Thì tất cả những cái điều đó nó thiệt sự nó đã trả lại một cái kết quả rất là tốt, bởi vì là chúng mình đạt được cái điểm 10. Thì người ta cũng hay nói là học đi đôi với hành đó các bạn, thì mình cảm thấy cái điều đó nó rất là chính xác. Và khi mà mình được thực hành trong cái thực tế như vậy thì nó lại mang lại cho mình một cái thấu hiểu hơn về cái môn học mình đang học, và nó tạo một cái điểm nhấn cho mình rất là sâu. Bởi vì vậy là mình đã chọn cái ngành Global Logistics.
Đó là một cái ngành về chuỗi cung ứng toàn cầu, và hiện tại mình cũng đang làm hải quan ở trong một công ty của công ty Maersk, một công ty vận chuyển và hậu cần logistics của Đan Mạch, và nó thật sự rất là lớn trên toàn cầu. Và mình cũng thật sự cảm thấy may mắn về được làm cho công ty đó, để mà có thể cảm nhận được những cái mình đã học trên trường và trong thực tế nó như thế nào. Vậy thì logistics là gì? Logistics là một quá trình lập kế hoạch cũng như thực hiện cái việc vận chuyển và lưu trữ hàng hóa một cách hiệu quả từ điểm xuất xứ cho đến điểm tiêu thụ. Sau khi tìm hiểu ngành này ở Việt Nam thì mình thấy rằng nó cũng còn khá là nhiều cái sự cải thiện và cũng như phát triển, và có cái tiềm năng mà chúng ta có thể phát triển trong cái ngành này trong tương lai rất là tốt. Và đặc biệt là khi mà mình là hải quan ở Maersk thì mình cảm thấy rằng hàng hóa hiện tại nó được xuất khẩu rất là nhiều ở tại Việt Nam, và mình thấy rằng cái nhu cầu của những cái nước ngoài mà có thể tới Việt Nam và sử dụng nhân công nó rất là nhiều. Và mình cũng có làm việc với lại những cái nhóm bạn ở Việt Nam là ở Hồ Chí Minh, Maersk của Hồ Chí Minh, thì những cái bạn này rất là dễ thương và người ta làm việc rất là chăm chỉ các bạn. Mình có quay lại cái ngày mà mình đi đến công ty vào tuần trước. Thông thường thì mình sẽ chuẩn bị tất cả những cái vật dụng như là máy tính, cuốn vở, đồ ăn trưa và nước uống. Mình đem hết lên công ty, nó khá là nặng đó các bạn. Và mình đến công ty thì tầm đâu đó 8:30-9 giờ, bởi vì nó còn phụ thuộc vào cái mức độ kẹt xe trên cái quãng đường mà mình đi đến công ty nữa. Hiện tại thì mình làm chủ yếu là ở nhà, và lâu lâu thì mình đi lên công ty. Và nếu mà có những cái dịp mà khách hàng người ta tới tham quan cái văn phòng thì bắt buộc những cái nhân viên mà làm trong công ty đều phải lên để mà có thể chào hoặc là nói chuyện với khách hàng của mình. Công việc hiện tại của mình đó là ở cái vị trí đó là CHP Delivery Associate, đó là về cái việc mà hải quan trong cái vấn đề mà vận chuyển. Công ty của mình có khá là nhiều nhóm khách hàng khác nhau, và mỗi nhóm khách hàng nó sẽ có những cái quy định cũng như là đặc thù và cách làm việc và tài liệu cũng khác nhau. Vì vậy nhân viên trong công ty sẽ bị chia ra theo từng nhóm để mà có thể làm việc cho các khách hàng đó. Và bởi vì có quá nhiều khách hàng và cũng như là có nhiều văn phòng ở những cái bang khác nhau, vì vậy là mỗi bang nó sẽ có 1 đến 2 hoặc là nhiều khi là hơn 10 khách hàng, tùy thuộc vào số lượng nhân viên và cái khối lượng công việc mà cái phòng đó có thể đảm đương được. Văn phòng của mình có đâu đó tầm 2-3 khách hàng là lớn nhất, và cũng may mắn là thuộc vào trong một cái nhóm gọi là khách hàng lớn. Cái phòng ban của mình là cái nhóm của mình có khá là nhiều người, và tụi mình làm việc nhóm là chủ yếu. Mỗi buổi sáng nhóm trưởng nó sẽ đăng lên cái số lượng hàng hóa, tụi mình phải kiểm duyệt. Thật sự ra thì hồi đầu tiên khi mà mình mới tham gia vào công ty thì mình cũng không hề có một cái kinh nghiệm gì về làm hải quan cả, và mình cũng được huấn luyện cũng như là học hỏi từng ngày. Vì vậy là mình đạt được cái mức độ mà kỹ năng cũng như là kiến thức hiện tại là do cái quá trau dồi tự học của bản thân của mình khá là nhiều. Thì công việc hiện tại của mình khi mà tham gia vào một cái phần của chuỗi cung ứng hàng hóa trên toàn cầu như vậy, thì tất cả những hàng hóa khi mà nhập khẩu và xuất khẩu vào một quốc gia nào đó thì đều thông qua cái khâu hải quan này. Và để một cái người Mỹ người ta sử dụng một cái áo, mua được một cái áo tại một cái cửa hàng nào đó, thì cái áo đó đã trải qua rất là nhiều khâu, từ cái khâu mà sản xuất là chất liệu của loại vải, và mỗi loại chất liệu đó nó có những cái quy định cũng như là cái thuế áp dụng khác nhau. Và cho đến những người thợ may của nhà sản xuất đó, thì nhà sản xuất người ta sẽ làm cái hóa đơn để mà có thể đăng ký với công ty vận tải và xuất hàng đi, có thể bằng phương thức là đường biển, đường bộ hay là đường hàng không. Và bộ hồ sơ đó sẽ chuyển đến chi nhánh ở Việt Nam là Maersk. Người ta sẽ tập hợp những cái thông tin cần thiết và kiểm tra là những cái thông tin trong bill of lading, cái commercial invoice hay là cái hóa đơn nó có phù hợp. Sau đó thì tụi mình mới có thể chuyển những cái hồ sơ đó đến cho cái hải quan Mỹ. Mình làm việc ở đây thì mình cũng có cơ hội được làm việc ở nhiều nhóm nước khác nhau. Công ty cũng như là những cái người cấp trên, người ta phải thật sự hiểu biết được cái quy định pháp luật ở Mỹ như thế nào. Và những cái người đó người ta phải có kiến thức trong ngành chuyên sâu về cái yêu cầu quy định cho từng loại sản phẩm, thuế quan và chi phí nó như thế nào. Từ đó thì người ta có thể thương lượng với khách hàng và cố gắng để mà tối ưu hóa quá trình vận chuyển ngắn nhất, tiết kiệm nhất cho khách hàng, để mà chúng ta có thể thu về sự tin tưởng là khách hàng, doanh nghiệp và công ty bán lẻ.
Sau cùng thì những cái nhà nhập khẩu vẫn là những cái người mà chịu trách nhiệm cuối cùng về các hiểu biết cũng như là các yêu cầu hải quan để mà đảm bảo được cái việc nhập khẩu của họ tuân thủ tất cả những cái quy tắc cũng như là các quy định liên bang ở Mỹ. Do đó là cái việc mà tìm kiếm và sử dụng những cái cơ quan môi giới hải quan có chất lượng như công ty của mình có thể giúp cho họ tránh được cái việc mà mắc phải sai lầm, tốn kém. Và trong công ty cũng vậy thôi, khi mà những cái nhân viên người ta làm sai hoặc là thiếu sót trong những cái lô hàng thì công ty cũng phải trả tiền phạt rất là cao. Vì thế nên là các nhà quản lý cũng như là các nhà lãnh đạo người ta luôn khuyến khích những cái nhân viên của họ học để lấy cái bằng về hải quan. Ở Mỹ thì khi mà bạn làm việc kinh doanh như là bất động sản hay là chứng khoán thì các bạn đều cũng phải có những cái bằng cấp liên quan đến cái việc bạn làm để mà chứng minh rằng bạn có đủ kiến thức cũng như là có quy định và pháp luật khi mà bạn thực hiện những cái hành vi giao dịch. Cái bằng hải quan này nó sẽ được cơ quan hải quan và bảo vệ biên giới Hoa Kỳ cấp phép, quản lý và trao quyền để mà hỗ trợ cho các nhà nhập khẩu và xuất khẩu để người ta có thể đáp ứng được các yêu cầu về nhập khẩu và xuất khẩu hàng hóa của họ. Và các nhà môi giới hải quan sẽ thay mặt cho khách hàng để mà gửi những thông tin cần thiết và các khoản thanh toán thích hợp cho cái bên hải quan Hoa Kỳ, và công ty của mình sẽ tính phí cái dịch vụ này cho khách hàng. Cái việc mà lấy được cái bằng này nó không hề dễ dàng chút nào cả. Trong cái toàn nước Mỹ thì chỉ có hơn 14.000 người là có cái bằng này. Vì vậy là khi mà bạn muốn lên chức hay là bạn muốn tìm kiếm được một công ty tốt hơn thì khi mà bạn có được cái bằng này, các bạn có thể đi đến bất cứ nơi nào. Hiện tại thì mình đang đi ra ngoài đi nghỉ giải lao. Buổi sáng thì thông thường là mình sẽ nghỉ giải lao tầm 15 phút và tập hồi thì 12:30 mình sẽ có bữa trưa sau. Thông thường mình sẽ đi hết cái đoạn đường lúc này nè. Mình sẽ đi hết cái đoạn đường này. Rồi sau ăn trưa xong thì mình mới đi qua bên khúc có biển. Đây là cái chỗ mà mình gửi xe buổi sáng nè. Còn đây là cái tòa nhà mình làm. Nó tầm đâu đó 17 tầng gì đó. Thì hôm nay mình không có mang micro theo công ty. Thì cái công ty này mình đã làm cũng hơn 2 năm rồi, 2 năm mấy tháng rồi. Thì hồi xưa thì mình làm công ty này ở tòa nhà gần trong cái khung thành phố á. Nó chỉ mới chuyển về cái tòa nhà này vào cái năm ngoái, bởi vì nó gần với lại cảng hơn. Cái khúc đằng kia là cái cảng, một cái kho chứa hàng hóa vận tải, mà khi mà xe tải người ta chở hàng hóa tới, người ta sẽ đi tới cái gần đó. Thì vì vậy là bạn có thể thấy là cái đường đi mà mình tới công ty có một cái thuyền rất là bự với cảng, cũng như là cái nơi mà để mà xe tải người ta tới. Hải cảng nó lại gần với lại các chỗ làm việc của mình. Nó chỉ có giúp cho cái người nhân viên người ta cảm thấy rằng cái công việc người ta đang làm là công việc gì, và người ta có một cái sự kết nối hơn với công việc. Mình nghĩ là vì vậy là công ty nó đã chuyển qua cái văn phòng như thế này. Cái văn phòng này người ta đầu tư đến hơn 3 triệu đô la Mỹ các bạn. 3 triệu đô la Mỹ cho một cái văn phòng khá là nhỏ, chỉ một cái tầng thôi đó. Như thế toàn bộ nền nhà này, máy tính và những cái công nghệ này kia là công ty bỏ ra hết. Thì thông thường người ta sẽ thuê cái văn phòng này trong một thời gian khá là lâu, ít nhất là xài cái đó phải hơn 5-10 năm kia. Chứ còn tại vì mỗi lần mà chuyển đi thì nó rất là tốn kém. Tại vì là mình làm việc trên máy tính khá là nhiều, vậy là mình cũng bị cận nữa, thành ra mình phải có cái khoảng thời gian để mà cho mắt của mình nghỉ. Chứ với lại là làm tập trung quá, cái đầu mình cũng đau nữa, có giận nhiều, có căng thẳng nhiều hơn khi mà đặc biệt là vào những cái mùa lễ như là cái mùa lễ như là Giáng sinh này, cái mùa lễ tạ ơn, hoặc là những cái mùa lễ về gì ta, mình quay mất nè. Giáng sinh là chủ yếu, để tạ ơn là chủ yếu, thì hàng hóa về rất là nhiều. Mà ở đây á, người ta nhập hàng á, thì người ta nhập hàng từ hồi tháng 8, tháng 9 người ta đã nhập hàng Giáng sinh về rồi, thì nhập hàng trước đó 4-5 tháng rồi. Vì vậy là cái số lượng hàng nó rất là nhiều, và mình phải làm việc tăng ca khá là nhiều khi mà cái thời gian mà những ngày lễ đó. Cũng giống như là khi làm thuế cũng vậy thôi, thì cứ đến mùa thuế là bắt đầu là
nó rất là nhiều thứ để làm. Vì vậy là mặc dù làm ở trên công ty là một phần thôi, nhưng mà khi mình về nhà mình nhiều khi mình cũng phải làm thêm nữa. Đây là một cái bản đồ thiết kế của cái chỗ gửi xe này các bạn. Người ta thiết kế chủ yếu là theo cái phong cách là nó có sự tương tác với môi trường bên ngoài và trồng cây xanh rất là nhiều bên ngoài. Hiểu về nguồn nước nè, nóng của cái gara, cũng như là giảm thiểu cái bề mặt tiếp xúc, có thể tận dụng được cái ánh sáng ban ngày, nên là có thể giảm thiểu được rất là nhiều về cái độ ô nhiễm của xe ô tô đó nên là nó. Còn bữa nay người ta còn đang thiết kế những cái trạm mà để mà sạc pin bằng xe điện, bởi vì bữa nay xe điện người ta rất là sử dụng rất nhiều, người ta cũng có một cái điểm sạc pin 2-3 cái gì đó trong đó, mà chỉ có mình thấy trong cái bảng hiệu xe mình thì có tầm đó đâu đó tầm 1 đến 2 xe thôi à. Cái bãi giữ xe mà người ta có một cái thiết kế rất là bài bản các bạn ha. Áo mình đang mặc đó là một cái thiết kế về từ điểm A cho đến điểm B như thế nào. Là Merce là một cái công ty nó sẽ phục vụ hết từ đầu đến cuối như vậy. Vậy thì cái điều gì là mình yêu thích nhất ở công việc này? Thứ nhất đó là về cái việc mà làm việc tại nhà thì nó có tạo ra cho mình những cái thời gian linh động hơn. Mình tiết kiệm được khá là nhiều thời gian di chuyển, cũng như là thời gian chuẩn bị về đồ ăn sáng này, ăn trưa hay là ăn mặc gì, và cũng như là tiết kiệm rất là nhiều về xăng xe và cũng như là sửa chữa xe. Và từ đó thì mình có thể dành những cái thời gian đó để mà có thể làm việc tăng ca, để làm công việc nhà hoặc là làm những công việc khác nhau. Và ngoài ra thì mình có thể làm cái công việc này bất cứ nơi đâu và bất cứ khi nào, bởi vì đặc thù công việc mình là làm việc theo nhóm. Vì vậy là sẽ có những cái người cùng nhóm, người ta có thể giúp đỡ mình để mình có những cái trường hợp khẩn cấp và không thể nào làm trọn thời gian, thì mình vẫn có thể di chuyển nó vào cái ngày cuối tuần hoặc buổi tối để mà có thể làm trọn là 8 tiếng. Nó khá là linh động cũng như là dễ dàng trong cái việc mà đối phó với những cái vấn đề và bất ngờ xảy ra trong cuộc sống. Và điều thứ hai mà mình yêu thích ở công ty này đó là công ty có đưa ra rất là nhiều những cái chương trình mà có thể giúp đỡ những cái người nhân viên có cái nhu cầu là phát triển bản thân trong tương lai. Thì thông qua cái công ty này mình cũng có một cái mentor, gọi là những cái người mà hướng dẫn của mình. Nếu mà mình có những cái câu hỏi đặt ra trong sống hàng ngày hay là trong những cái việc kinh doanh của bản thân của mình thì mình vẫn có thể hỏi cái người mentor đó. Cũng như là công ty có đưa ra những cái chương trình mà để giảm thiểu cái căng thẳng và cân bằng cuộc sống và công việc. Người ta có mở ra những cái lớp yoga vào buổi chiều, chúng mình có thể gặp gỡ những cái chuyên gia về dinh dưỡng để mà có kiểm soát được cái khả năng ăn uống và cũng như là giảm thiểu căng thẳng và thư giãn đầu óc sau những ngày làm việc như thế nào. Cái người quản lý của mình đã có một câu nói rất là hay về công việc này, là công việc hải quan nó giống như là một cơn sóng như vậy, nó lên và nó xuống. Nó lên là khi mà chúng mình phải đương đầu với những cái lô hàng và những cái dịp lễ mà có sự tăng cao về những cái nhu cầu, thì gian đó thì mình sẽ có vẻ như là sẽ khá là căng thẳng hơn và cũng như là làm việc phải liên tục hơn. Khi mà cơn sóng đi xuống thì cái công việc nó trở nên nhẹ nhàng và cũng hơi khá là buồn tẻ nếu mà bạn đã vượt qua được cơn sóng đó. Thật ra thì bất cứ công việc nào nó cũng có những cái thách thức và khó khăn, cũng như là những cái công ty có những cái điều kiện môi trường khác nhau. Thì mình nghĩ là cái điều mình không thích ở công ty này thì nó cũng không có, bởi vì mình đã gia tăng được cái khả năng mà ứng với cái môi trường làm việc. Và nếu mà bạn có đọc một bài viết về lòng biết ơn mà mình nói thì việc này nó đóng góp rất là nhiều trong cái hành trình đi đến cái tự do tài chính của mình, bởi vì lớn số tiền lương mình nhận được là từ công việc hiện tại, vì mình có thể làm việc ở nhà và khá là linh động. Vì vậy nó có giúp cho mình để mà có thể làm được rất nhiều công việc khác nhau vào cuối tuần và cũng như là sau giờ làm việc. Và nếu các bạn có thêm một cái video về công việc làm thêm tại nhà của mình thì mình có bàn về những công việc mình đang làm hiện tại, và cái điều đó nó giúp cho mình có khả năng cân bằng. Đó là những cái điều mà mình học được, mình làm được và mình tìm được từ đó, và cũng như mình bổ trợ cho những cái điều mà mình thích và mình muốn xây dựng trong tương lai. Thì cả hai cái điều này mình đang hòa hợp với nó và mình cảm thấy rất là hài lòng hiện tại. Dành cho những cái em mà đang còn phân vân không biết chọn ngành như thế nào, đang muốn tìm hiểu về cái ngành hải quan hoặc là ngành về chuỗi cung ứng và logistics, thì mình hy vọng rằng cái video này nó sẽ giúp giải đáp phần gì đó cho các em, cũng như là những cái bạn mà muốn tìm hiểu nhiều hơn về những cái suy nghĩ cũng như là những cái việc mình làm
tới đây thì mình hy vọng nó sẽ hữu ích với bạn, và cũng như là mình chúc các bạn sẽ luôn tìm được niềm vui trong công việc của bản thân mình. Và xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những cái video tiếp theo các bạn nhé. Bye bye. I think because too hot today. I didn't know.